bóng. Bố có thể sẽ không đứng ở đó, mỉm cười nhìn con tỉnh lại. Nhưng trái tim của bố luôn bên con, đập trong lồng ngực của con. Sẽ buồn vui đến suốt đời cùng con. Bố yêu con, yêu em Môn rất nhiều. Mẹ ơi, mà phòng của hai bọn con ở đâu đấy đây, hả mẹ? Đây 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 đây, phòng ở trên này. Phòng hai bọn con cực kỳ đẹp luôn. Chú với chú Khang đã chuẩn bị sẵn rồi. Lên đi. Dạ vâng ạ. Lên. Nghe. Anh em mình xuống chuyển đồ. À chị ơi, phòng đẹp quá. Muốn ra xem đây nữa này. Nhà đẹp quá con ạ. Con đón mẹ về thế này, bố mẹ con bên nhà. Bố mẹ con sẽ ở cùng với cả vợ chồng cậu Hưởng mẹ ạ. Bây giờ con mở thêm chi nhánh nữa, nên là vợ chồng cậu Hưởng sẽ lên đây giúp đỡ con luôn. Cuộc đời xoay vần, thật không ngờ con nhỉ. Cuối cùng mẹ vẫn được về với con, với hai cháu. Cố lên. Gia đình yên tâm sắp tới nơi rồi. Cố lên. Bác sĩ ơi. Yên tâm. Cố lên bỏ. Chồng chưa được không sao. Sắp tới nơi rồi, mọi việc để bác sĩ lo. Tại sao suốt ngày anh cứ đếm số thứ tự thế? Thói quen đấy, chán đời nhỉ. Không sao, đấy cũng là dấu hiệu nhận biết của anh mà. Anh còn cần phải sửa không? Em thích anh là như thế này. Thực ra thì anh cũng hay đến thật, bởi vì anh nghĩ là đã có thứ nhất thì sẽ phải có thứ hai. Nhưng nếu em đồng ý làm người phụ nữ bên cạnh anh thì em mãi mãi là duy nhất. Bộ phim Hoa Hồng Trên Ngực Trái sẽ còn rất rất là nhiều tình tiết hấp dẫn cho đến tập cuối cùng của phim. Nên là quý vị khán giả hãy cùng đón xem phim Hoa Hồng Trên Ngực Trái vào tối thứ Tư và thứ Năm trên VTV Giải Trí nhé. Khi xưa mình bối rối, nắm tay trên những con đường, từng hạt nắng nhẹ vương bờ vai áo, ngày ngập tràn hạnh phúc, gửi vào gió mong ước bên nhau để giấc mơ mang tình yêu. Rồi từng mùa hè qua, đến thu sang đông se lạnh, ngày xưa ấy giờ chỉ là nỗi nhớ. Tìm lại một vòng tay, lời yêu thương như vẫn đâu đây, còn mãi đợi nhau mà cơn mưa ướt vai. Thấp thoáng chiều buông, nụ hôn vội vàng mang những kỷ niệm với bao vui buồn. Trong mơ thì thầm gọi mãi tên nhau, thời gian ơi trở lại tháng năm êm đềm, nơi trái tim yêu vẫn đợi cùng những hẹn ước, cùng cơn gió mời hôm.